Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe một câu chuyện đầy cảm xúc về cuộc sống hôn nhân, những khó khăn và thử thách mà một người phụ nữ phải đối mặt. Câu chuyện này sẽ khiến chúng ta phải suy ngẫm về giá trị của tình yêu, lòng trung thủy và sự hy sinh trong hôn nhân. Hãy cùng tôi bắt đầu nhé. Người ta thường nói rằng, phụ nữ chỉ có thể tìm thấy hạnh phúc khi kết hôn với một người đàn ông tốt. Nếu may mắn gặp được một người chồng tử tế, cuộc đời người phụ nữ sẽ nở hoa rực rỡ. Ngược lại, nếu không may mắn kết hôn với một người đàn ông không ra gì, cuộc đời người phụ nữ có thể trở nên bi kịch. Tôi, sau nhiều năm chung sống với chồng, chỉ có được một đứa con gái xinh xắn 4 tuổi. Ngoài cô con gái bé bỏng, cuộc hôn nhân này không mang lại cho tôi bất cứ điều gì tốt đẹp. Thậm chí, tôi còn phải đánh đổi rất nhiều thứ, bao gồm cả sức khỏe, nhan sắc và toàn bộ số tiền mà cha mẹ ruột đã trao cho tôi. May mắn thay, với bản tính lạc quan và mạnh mẽ, tôi đã có thể vượt qua được những khó khăn và giữ được mạng sống của mình. Nếu không, có lẽ tôi đã sớm từ giã cõi đời này rồi. Có lẽ những gì tôi vừa nói nghe có vẻ khó hiểu đối với quý vị. Vậy hãy để tôi kể chi tiết câu chuyện của mình nhé. Tên tôi là Vi, mọi người thường gọi tôi là Tiểu Vi vì tôi có ngoại hình xinh đẹp, vóc dáng thanh tú và nụ cười duyên dáng. Nhiều người từng nói rằng với vẻ đẹp như tôi, chắc chắn sau này tôi sẽ lấy được một người chồng giàu có và tử tế, cuộc đời tôi sẽ viên mãn hạnh phúc. Thế nhưng, số phận lại đưa đẩy tôi đến với một người đàn ông tuy đẹp trai nhưng lại nghèo khó. Chồng tôi tên là Tuấn, hơn tôi 5 tuổi. Anh ấy có một gương mặt điển trai và tài ăn nói khéo léo, nhưng lại xuất thân từ một gia đình không mấy khá giả. Khi yêu nhau, tôi nghĩ rất đơn giản rằng giàu nghèo không quan trọng, điều quan trọng là khi về chung một nhà, vợ chồng có yêu thương nhau không, có cùng nhau làm việc, cùng nhau vun đắp tổ ấm hay không. Tôi tin rằng thuận vợ thuận chồng tát biển Đông cũng cạn, và lúc đó tôi phải cạnh tranh quyết liệt với rất nhiều cô gái khác để giành được tình cảm của anh ấy. Như tôi đã nói, anh ấy đẹp trai và có tài ăn nói, nên dù nhà nghèo nhưng vẫn có rất nhiều cô gái theo đuổi. Giành được tình yêu của anh ấy không phải là chuyện dễ dàng. Thế nhưng, khi về chung một nhà, tôi mới nhận ra rằng mình đã quá ngây thơ. Đúng là một phút bồng bột của tuổi trẻ, khi yêu thì mọi thứ đều màu hồng, nhưng sau khi cưới, cuộc sống dần chuyển sang màu xanh, rồi màu vàng, màu nâu, và cuối cùng là một màu đen tối đặc quánh. Khi cưới, mẹ tôi mua cho tôi 2 lượng vàng, anh trai tôi cho 50 triệu đồng làm của hồi môn. Còn gia đình chồng tôi do khó khăn nên không có gì cho tôi cả. Lúc đó tôi rất dễ tính, tiền nhẫn cưới, tiền chụp ảnh, tiền xe hoa, tôi chi trả hết, chồng tôi không phải bỏ ra đồng nào. Tôi thậm chí còn mua cho anh ấy vài bộ quần áo mới và giày dép mới. Tuấn chỉ việc làm chú rể của tôi mà thôi. Giờ nghĩ lại, tôi thấy mình thật ngốc nghếch, yêu đến mức mụ mị cả đầu óc. Mới về nhà chồng, mẹ chồng tôi cứ nhìn chằm chằm vào 2 chiếc kiềng vàng trên cổ tôi. Tôi không hiểu, phải chăng bà nghĩ mẹ tôi mua vàng giả cho tôi? Mẹ chồng tôi tên Lan, 55 tuổi, bố chồng tôi tên Công, cũng 55 tuổi. Sau Tuấn còn có cô em gái tên Ngọc, 19 tuổi, đã nghỉ học từ vài năm trước. Ngày đầu tiên về làm dâu của tôi khá ấn tượng, đến giờ tôi vẫn nhớ như in. Thay vì ra tiếp đón khách, mẹ chồng tôi chỉ cầm điện thoại ngồi phát trực tiếp. Khi đoàn nhà gái đông đủ đến, mẹ chồng tôi ra tiếp đón nhưng vừa nói chuyện vừa phát trực tiếp, mắt không rời khỏi điện thoại. Đến lúc nhà gái ra về, bà ra cổng tiễn khách và vẫn tiếp tục phát trực tiếp. Mẹ chồng tôi có điểm thoải mái và ưa chơi như thanh niên vậy. Tôi đang quét dọn sân, còn chồng tôi thì xếp bàn ghế, thì mẹ chồng tôi gọi Tuấn. Tuấn ơi, vào đây mẹ bảo. Con đây mẹ bảo gì con ạ? Vàng cưới là vàng thật hay vàng giả đấy? Con cũng không biết, nhưng con nghĩ là vàng thật chứ. Ai lại mua vàng giả cho con gái chứ? Bà Lan bĩu môi, đầy nhà vì muốn sĩ diện với dân làng nên mua vàng giả cho con gái đeo đầy cổ đấy. Tuấn gãi đầu rồi nói, chuyện này thì con không rõ đâu, mà mẹ quan tâm làm gì? Vàng của vợ con chứ vàng của nhà mình đâu ạ? À, mẹ bảo này, tối nay thu hết phong bì của 2 vợ chồng rồi đưa cho mẹ nhé. Phong bì của vợ chồng con mà mẹ. Tiền cỗ, tiền bàn ghế, con phải đưa tiền mừng của 2 vợ chồng con cho mẹ để mẹ lấy tiền trả cho người ta chứ. Tuấn gãi đầu rồi nói, vâng, để lát nữa con bảo vợ con. Nhớ là phải đưa hết tiền cho bố mẹ đấy. Buổi tối, sau khi ăn tối và dọn dẹp xong xuôi, tôi mới vào phòng tắm gội đầu. Sau đó, tôi tháo vàng ra để cất đi. Chồng tôi đang ngồi ở giường đếm phong bì, rồi anh hỏi tôi, vợ ơi, phong bì của vợ đâu rồi? Tôi nghĩ là chồng tôi hỏi phong bì của tôi để đếm luôn nên tôi bảo, em để trong ngăn tủ đó anh. Chồng tôi mở ngăn tủ lấy phong bì của tôi, rồi anh cho hết vào cái túi, cả phong bì của anh ấy nữa. Anh mang sang đưa cho mẹ. Nhé, tôi mang sang đưa cho mẹ. Tôi mới ngạc nhiên hỏi, anh mang phong bì sang đưa cho mẹ á?
Tôi thấy chồng mang hết chỗ phong bì đi liền gọi lại, anh mang hết đi à? Mẹ nói đưa cho mẹ để mẹ trả tiền cỗ, tiền bàn ghế. Anh đứng lại đã. Chồng tôi đứng lại, tôi mới lại gần nói, anh kỳ vậy, anh trả tiền cỗ, tiền bàn ghế em không nói. Nhưng mà vợ chồng mình cũng phải bóc phong bì rồi ghi vào sổ để theo dõi, rồi sau này còn trả nợ chứ anh. Tuấn gãi đầu, mặt ngơ ngác rồi gật đầu, nhỉ, anh quên mất rồi. Hai vợ chồng tôi ngồi bóc phong bì rồi ghi sổ. Tiền phong bì của chồng tôi là 30 triệu, còn của tôi, do bạn bè đông hơn, là gần 50 triệu. Chồng tôi đếm tiền rồi ngạc nhiên nói, gần 80 triệu cơ à? Thế mà anh nghĩ chỉ tầm 20 đến 30 triệu thôi ý. Tôi mới hỏi chồng, thế mẹ nói với anh thế nào? Mẹ nói là tối anh đưa phong bì của hai vợ chồng mình cho mẹ để mẹ trả tiền cỗ với tiền bàn ghế. Tôi mới nói, thế là anh phải lo hết à? Bố mẹ không lo cho à? Nếu nhà em mà bố mẹ em cũng giống bố mẹ anh thì vợ chồng mình làm gì có đủ tiền mà trả hả? Với lại bố mẹ cũng còn đông khách hơn vợ chồng mình mà. Tiền phong bì của bố mẹ cũng đâu có ít vậy. Sao bố mẹ còn bảo anh phải đưa hết tiền phong bì của vợ chồng mình là sao? Anh đâu biết đâu. Lúc chiều mẹ bảo anh vậy thì anh biết vậy thôi. Tôi chợt nghĩ, giờ mà đưa hết cả 80 triệu cho mẹ chồng thì mai kia có con cái, rồi con cái ốm đau cần tiêu nhiều tiền thì lấy ở đâu ra. Nên tôi bảo chồng, anh hỏi bố mẹ xem hết bao nhiêu tiền cỗ không để vợ chồng mình còn chuẩn bị tiền ạ. Thế không đưa số tiền này cho mẹ à? Em nói anh đừng giận nhé. Nếu đưa thì đưa 30 triệu tiền của anh thôi, còn tiền của em thì em sẽ giữ lại đấy. Em để dành mai kia còn nhiều việc phải lo nữa. Nhưng mà mẹ nói đưa hết cho mẹ đấy. Thế em mới nói anh hỏi xem tiền cỗ hết bao nhiêu rồi vợ chồng mình tính chứ. Bây giờ đưa cả 80 triệu cho mẹ, nhớ mai kia có việc cần thì lấy tiền ở đâu ra chứ? Anh không nghĩ cho tương lai à? Tuấn đáp lại, thì lúc đó cần tiền thì bảo mẹ đưa cho là được. Tôi kiên quyết, em không đồng ý. Nếu anh đưa thì đưa 30 triệu của anh thôi, còn tiền của em là em giữ lại đấy. Em không nói nhiều với anh đâu. Tôi nhất quyết không đưa tiền của tôi cho Tuấn. Anh quay ra giận dỗi, nói tôi ích kỷ, nhưng tôi mặc kệ. Tôi sẽ không đưa số tiền của tôi đâu, gần 50 triệu chứ không phải ít. Đưa hết rồi mai kia cần thì lấy ở đâu ra. Tuấn mang tiền của anh sang phòng đưa cho mẹ. Tôi mang tiền và vàng cất vào trong tủ rồi khóa cẩn thận lại. Tuấn mang 30 triệu sang phòng mẹ. Mẹ ơi, con đưa mẹ 30 triệu nhé. Bà Lan đeo kính, đếm tiền mừng. Thấy con trai sang, bà giấu một nửa số tiền xuống dưới gối. Thế cả hai vợ chồng được có 30 triệu thôi à? Không phải, đây là tiền mừng của con. Còn tiền mừng của vợ con, nó cất đi rồi. Hay, mẹ đã nói là đưa hết cho mẹ để mẹ trả tiền cỗ mà. Tuấn gãi đầu nói, vợ con nói nó cất đi để mai kia có cần tiền thì có luôn đó mẹ. Đồ ki bo, kiệt xỉn, cổ đeo 2 cây vàng thế mà mẹ còn nghe nói anh trai nó đi nước ngoài về cho nó 50 triệu nữa đấy. Nó thiếu gì tiền đâu mà mấy đồng tiền cưới cũng không đưa. Ông Công liền nói, bà vừa phải thôi chứ. Còn nó đưa 30 triệu rồi, vẫn còn hạch sách. Với lại vàng với tiền là nhà đẻ cho nó chứ bà có cho nó đồng nào đâu mà bà bắt nó phải đưa tiền mừng của nó cho bà. Bà tham thì tham vừa thôi chứ. Hay cái ông này, tôi giữ tiền cho các con thôi mà ông nói tôi thế mà nghe được à? Giờ thằng Tuấn lấy vợ rồi, giờ bà không phải quản nó như trước nữa. Mai kia rồi cho vợ chồng nó ra ở riêng cho thoải mái. Thấy bố mẹ cứ nói qua nói lại mãi, Tuấn để tiền đó rồi đi về phòng. Tôi thấy chồng về liền hỏi, mẹ nói gì không anh? Mẹ với bố đang cãi nhau đấy. Cãi nhau về chuyện em không đưa tiền mừng của em cho mẹ đúng không? Hay em đưa cho mẹ đi cho đỡ đau đầu? Không, em giữ lại không phải vì em tiếc gì mẹ đâu. Em giữ lại để mai kia mình có con, mình lo cho con, anh ạ. Tuấn tỏ vẻ thất vọng rồi lên giường đi ngủ. Sáng hôm sau, tôi dậy từ 6 giờ sáng. Tôi quét sân, quét cổng, quét ngõ xong hết rồi mà nhà chồng tôi vẫn chưa ai dậy. Vì là dâu mới nên tôi chưa biết buổi sáng mọi người ăn gì, nên tôi chưa nấu vội mà chờ mãi không thấy bố mẹ chồng và em chồng tôi dậy. Vì đói bụng nên tôi nấu mì tôm ăn trước. Tôi ăn mì xong cũng gần 8 giờ sáng rồi mà mọi người vẫn chưa dậy. Buồn quá, tôi mới ra đầu ngõ chỗ mấy cô bán đồ ăn để xem có gì để mua không. Cô bán bánh mì hỏi, cháu là vợ thằng Tuấn nhà bà Lan à? Dạ vâng ạ. Sao dậy sớm thế cháu? Dạ sớm gì nữa ạ, muộn rồi mà cô. Ôi trời, nhà chồng cháu nổi tiếng dậy muộn ở cái xóm này mà. Hô. Nào, mẹ chồng cháu 9 giờ 30 phút mới đi mua đồ ăn sáng rồi về ăn trưa luôn đấy. Này thấy cháu dậy sớm cô ngạc nhiên đấy. Thảo nào mà cháu không thấy ai dậy cả. Hóa ra là vậy. Nên nếu ngày mai mà chưa phải đi làm công ty thì cháu cứ ngủ thong thả. Dậy sớm làm gì? Dạ, cháu biết rồi ạ.
Đúng như lời cô nói, 9 giờ tôi đi chợ về, bố mẹ chồng và em chồng tôi vẫn chưa dậy. Thay vì nấu bữa sáng, tôi chuẩn bị nấu cơm trưa luôn. 10 giờ mẹ chồng tôi dậy, thấy tôi nấu cơm, bà đi xuống nhìn tôi rồi nói: "Vì ra đây mẹ bảo." "Dạ, mẹ bảo gì con ạ?" "Mẹ đã nói là hai vợ chồng đưa tiền mừng cho mẹ để mẹ trả tiền cỗ, tiền bàn ghế. Sao con không đưa?" Câu hỏi thẳng thắn của mẹ chồng khiến tôi hơi ngại. Tôi khẽ mỉm cười rồi nhẹ nhàng nói: "Dạ, vợ chồng con đưa phụ mẹ 30 triệu rồi. Con số còn lại con giữ để mai mốt trả nợ thì con không phải xin mẹ đó. Đằng nào cũng vậy mà mẹ. Cô vẫn đi làm bình thường, vẫn có tiền lương hàng tháng mà. Có phải cô không đi làm đâu chứ? Nhà cô có điều kiện thế mà nhà chồng thì khó khăn. Bảo cô đưa tiền để thanh toán tiền cỗ cưới thì cô không chịu. Mới về làm dâu đã keo kiệt, bủn xỉn với nhà chồng rồi. Lo tiền cưới của vợ chồng cô chứ của ai đâu mà cô tính toán thế kia." Mẹ nói hơi nặng lời rồi ạ. Thế tiền cỗ với tiền bàn ghế hết bao nhiêu ạ?" "Tổng là 70 triệu mà cô mới đưa 30 triệu. Số còn lại thì ai trả?" "Thế khách khứa của mẹ nữa. Khách của mẹ đông như vậy mà mẹ phải trả số tiền còn lại chứ." Thế tôi hỏi chị, ai cưới? Anh chị cưới hay là tôi cưới? "Dạ, chúng con cưới ạ." "Thế thì cô lo đưa nốt tôi 40 triệu để tôi còn trả cho người ta." "Mẹ à, con chưa thấy ai mà bắt con phải chi trả hết tiền cỗ như vậy đâu á. Nhà người ta giàu có còn nhà tôi nghèo thì anh chị phải chi trả hết. Tôi nói rồi đấy, giờ tôi mang 30 triệu trả cho người ta trước. Còn 40 triệu tôi chờ tới khi chị đưa cho tôi thì tôi mang trả nốt." Trời ơi, mẹ kỳ thật đấy. Kỳ gì mà kỳ? Tôi nói không đúng à? Chị không đưa 40 triệu là không yên đâu đấy. Con bó tay với mẹ luôn rồi ý. Có mẹ chồng nào mà bắt con dâu phải chi tiền ra bằng được như vậy không chứ? Thì bây giờ có tôi rồi đấy. Tôi thật sự hết cách với mẹ chồng tôi luôn. Không đưa thì không yên ổn với bà ấy luôn. Tôi liền mặc cả. Vậy con đưa cho mẹ 10 triệu nhé. Không, đủ 40 triệu. Con cũng cần phải tiêu tiền mà. 10 triệu thôi mẹ nhé. Tôi không chấp nhận. Đủ 40 triệu. Đừng có mặc cả. Vậy con chốt thế này. 20 triệu. Không đủ 40 triệu. Vậy thôi con không đưa đồng nào nữa. Mẹ đừng có đòi nữa. Hay, cô chơi trò lật mặt với tôi đấy à? Thế bây giờ mẹ chọn đi. Một là mẹ cầm 20 triệu, còn không thì không có đồng nào nhé. Cô dám ra điều kiện với mẹ chồng cô đấy à? Cô giỏi thật đấy, Vi ạ. Thế là mẹ không nhận 20 triệu chứ gì? Ai bảo không? Chứ đưa 20 triệu. Nhanh. Cái thứ con dâu gì mà ra điều kiện với cả mẹ chồng như cô chứ? Thế là mẹ hời quá còn gì. Bỏ ra có 20 triệu tiền cỗ là có ngay một đứa con dâu hời thế mà mẹ vẫn nói con được. Con chịu thua mẹ luôn rồi đấy. Cuối cùng, tôi vẫn phải đưa cho mẹ chồng tôi thêm 20 triệu đồng. Còn lại, tôi mang vàng và tiền về gửi nhà ngoại. Bởi tôi biết với cái tính tham tiền của mẹ chồng tôi, nếu tôi để tiền với vàng ở nhà, có ngày nó sẽ bốc hơi hết. Tôi cố gắng tiết kiệm để sau này có con còn có tiền mà lo cho con. Bố mẹ cố gắng tất cả cũng vì con, vì gia đình, đúng không ạ? Buổi trưa ăn cơm xong, bố mẹ chồng tôi đi ra phòng khách ngồi. Tôi bê bát ra chỗ vòi nước rửa. Nhưng Ngọc, em chồng tôi, không hề ra phụ tôi mà cứ ngồi chơi điện thoại. Chồng tôi cho chó ăn cơm xong, anh mang bát ra chỗ tôi và bảo, rửa bát buổi trưa à vợ? Thế buổi trưa thì không rửa bát ạ? Tại mọi khi anh thấy Ngọc cứ tống vào cái chậu ý. Tới tối ăn xong nó mới rửa một thể. Trời, lại thế nữa. Ăn xong thì rửa luôn cho bát đũa sạch sẽ, khô ráo chứ anh. Nhà anh là vậy đấy, cứ dồn vào rồi làm một thể. Hóa ra là thế. Thảo nào tôi thấy Ngọc cứ ngồi chơi điện thoại, bát không thèm rửa. Tôi rửa bát xong rồi lau bếp sạch sẽ. Xong tôi đi vào thì Ngọc nhìn tôi và nói, từ mai chị không cần rửa bát chưa đâu. Tối ăn xong em rửa luôn một thể. Sao không rửa luôn cho sạch sẽ hả em? Ít quá, rửa không bỏ ý. Chị cứ thả vào thau cho em là được mà. Nếu chị rảnh quá thì chị rửa luôn hộ em cũng được. Em có ý kiến gì đâu. Chị nghĩ là em nên rửa bát chứ. Đừng ngâm trong thau nữa. Nhìn kinh lắm. Kinh gì chứ? Nhà mình bao năm rồi vẫn thế mà. Chị cứ thấy không quen ý. Không sao đâu, rồi chị sẽ quen thôi mà. Tôi cười trừ rồi đi vào phòng. Tuấn đang nằm chơi game. Tôi lại ngồi cạnh hỏi, anh nói chuyện với em một lúc đi. Vợ có chuyện gì muốn nói với anh à? Anh có thể kể cho em nghe về gia đình mình được không ạ? Trước anh đã kể hết với em rồi mà. Anh chỉ kể những điều cơ bản thôi. Giờ em muốn biết chi tiết ý. Được rồi. Để anh kể. Em thắc mắc gì cứ nói nhé. Thế bố mẹ không làm việc gì ạ? Sao em thấy nhà mình cứ ngủ tới trưa luôn vậy? Không em. Có gì đâu mà làm.
Thế sao trước anh kể nhà anh bố mẹ làm nông vất vả mà? À, trước có mấy sào ruộng, nhưng bố mẹ anh bán rồi. Thế nhà mình bán hết ruộng rồi ạ? Sao lại bán vậy ạ? Bố mẹ có làm đâu, cứ bỏ cỏ không ý. Nên giờ ông bà bán hết đi lấy tiền tiêu rồi. Tôi cười gượng, dạ, thế là giờ nhà hết ruộng luôn ạ. Giờ còn mỗi cái nhà và cái vườn rau trước cửa kia thôi. Thế cũng được, em đỡ phải làm ruộng vất vả. Em không sợ vất vả mà, tại em thấy hơi ngạc nhiên thôi. Bảo sao em thấy nhà mình không ai làm gì cả. Vậy là quanh năm nhà mình chỉ chơi không như vậy ạ? Bố mẹ sức khỏe yếu không làm được. Ông bà cứ ra đồng về là ông bà ốm nên bán luôn không làm nữa. Dạ, bố mẹ chồng tôi là người nông dân chính gốc, nhưng ông bà không biết làm ruộng. Có mấy sào ruộng từ thời các cụ để lại, giờ ông bà cũng bán lấy tiền tiêu. Ông bà bán ruộng cũng được mấy trăm triệu đấy. Thế mà cưới con, ông bà vẫn bắt con dâu với con trai phải trả tiền cỗ. Nhưng thôi, chuyện qua rồi thì cho qua đi, tôi không nhắc lại nữa. Tôi và Tuấn cứ nghĩ là tiền ông bà gửi tiết kiệm rồi. Hai vợ chồng đi làm cả ngày, tối mới về nên chúng tôi cũng không hề biết chuyện. Mãi 2 tháng sau mới vỡ lẽ ra tiền bán ruộng bố chồng tôi mang đi chơi bạc hết sạch rồi. Mẹ chồng tôi nghe tin thì ngất lên ngất xuống. Bà cứ gào thảm thiết, 600 triệu tiền ruộng đấy, có phải 60 triệu đâu. Trời ơi là trời, ông Công ơi là ông Công, ông giết tôi luôn đi. Bố chồng tôi vẫn tự tin lắm, cứ từ từ rồi tôi gỡ lại cho bà gấp 3 lần số đó luôn. Bà đừng gào lên nữa, tôi đau đầu lắm. Sau đó Tuấn có ngồi nói chuyện với bố, nhưng do Tuấn hiền quá nên lời nói không có trọng lượng. Thậm chí bố chồng tôi còn quát Tuấn một trận vì ông nghĩ Tuấn đang dạy đời ông ý. Mẹ chồng tôi tiếc của xong, bà lại nghĩ nhiều nên bà bị ốm cả tháng trời. Ngọc đang thất nghiệp nên nó ở nhà chăm mẹ. Vợ chồng tôi đi làm, bố chồng tôi thì ngày ngày vẫn đi la cà với mấy ông bạn rảnh rỗi. 1 tháng sau, ông tiếp tục báo nợ 300 triệu. Mấy người bên xã hội đen đến tận nhà đòi nợ rồi làm lên. Cuối cùng thì sổ đỏ nhà cũng không còn nữa. Giờ muốn chuộc sổ đỏ về thì vợ chồng tôi phải chạy tiền để trả nợ cho bọn họ. Mẹ chồng tôi lại tiếp tục ốm. Bà gầy rộc người đi. Ngọc ở nhà trông nom đã gần 2 tháng nay rồi. Nó không còn tiền nữa nên mọi khoản chi tiêu là do vợ chồng tôi lo hết. Không còn cách nào khác nữa nên tôi quyết định về nhà để lấy vàng và tiền của tôi về. Rồi tôi vay thêm tiền bên nhà ngoại. Rồi hai vợ chồng đi trả nợ để mang sổ đỏ về. Sau lần đó, bố chồng tôi đã hứa sẽ không chơi bạc nữa. Ông nói sẽ đi chạy xe ôm để kiếm tiền phụ vợ chồng tôi trả cho nhà ngoại. Vì tôi mượn bên nhà ngoại 250 triệu mà. Sau này tôi mới biết, đó là việc làm ngu dốt nhất trong cuộc đời tôi. Tiền và vàng đã hết, vợ chồng tôi bắt đầu lại với 2 bàn tay trắng. Mẹ chồng tôi đã khỏi ốm, nhưng sức khỏe của bà kém dần nên bà ở nhà. Ngọc cũng không đi làm nữa, nó ở nhà trông bà luôn. Bố chồng tôi nói ông chạy xe ôm để kiếm tiền trả nợ cho tôi, nhưng cả mấy tháng nay ông không đưa cho tôi một đồng nào cả. Và ông tiếp tục báo nợ 200 triệu tiếp. Lúc này thì không còn gì để nói nữa rồi. Tôi còn nợ tiền bên nhà ngoại nên không thể vay thêm. Mà tiền lương của hai vợ chồng về còn nuôi cả gia đình rồi tiền thuốc men của mẹ chồng tôi nữa. Nên khoản nợ 200 triệu kia, vợ chồng tôi không thể trả nổi. Chồng tôi và bố cãi nhau một trận. Tuấn tức lắm. Anh nói lần này anh mặc kệ, không trả nợ giúp bố nữa. Vì cứ trả hết nợ cho bố chồng xong, ông ấy chỉ ngoan được một thời gian rồi ông lại tiếp tục chơi tiếp. Không khí trong nhà chúng tôi vô cùng căng thẳng. Không ai nói với ai một câu nào. Hai vợ chồng tôi đi làm, vừa lo tiền chi tiêu cho cả gia đình, vừa lo trả tiền lãi cho bố chồng. Áp lực rồi mệt mỏi. Bố mẹ chồng tôi liên tục cãi vã. Rồi bố chồng tôi lại tiếp tục đi chơi qua đêm không về. Lúc tối ăn cơm, bố mẹ chồng tôi cãi nhau. Mà vấn đề chỉ xoay quanh về tiền bạc. Nhà mang nợ nần, nhưng bố chồng tôi không chịu làm việc để kiếm tiền trả nợ. Mà ông mặc định cho vợ chồng tôi phải trả hết. Tuấn thấy bố đi chơi liền ra sân kéo xe lại. Bố lại đi chơi sao? Ngày nào bố cũng đi, bố không thấy chán à? Thằng này, bỏ tay ra để tao đi. Chứ ở nhà nhìn cái mặt mẹ mày, tao điên. Tao lại đánh mẹ mày đấy. Mẹ chồng tôi nói, con nói đúng mà. Bố đi làm nhưng không lo trả nợ. Cứ suốt ngày đi chơi như vậy thì ai mà chịu được? Được chứ, mày im mồm đi. Nói ít thôi, không tao đang chán đời đấy. Bố cứ như vậy thì đến bao giờ mới trả hết nợ đây? Tiền lãi mỗi tháng đã hết sạch số tiền lương của con rồi. Tất cả các khoản chi tiêu, ăn uống của gia đình phụ thuộc vào đồng lương của vợ con. Thế bây giờ vợ con cũng ốm, cũng mệt như mẹ thì cả nhà mình chết đói à bố? Tao đã bỏ cờ bạc rồi. Đáng lẽ mày phải mừng vì điều đó chứ. Đừng có già mồm nữa. Bố bỏ được cờ bạc con rất mừng. Nhưng bố còn khỏe,
Còn đi làm được thì bố phải tiết kiệm rồi dồn vào để trả nợ. Rồi sau này trả nợ xong cho bọn xã hội đen, rồi còn lo trả nợ cho bố mẹ vợ con nữa chứ. 250 triệu chưa ít ỏi gì đâu. Bố nợ tiền nhà ông bà Thông gia, bố không thấy xấu hổ à? Nhà ông bà Thông gia giàu thế mà. Tao tuyên bố tao bùng luôn, tao không trả đấy. Vợ chồng mày trả được thì trả, không trả thì thôi. Tao mặc kệ hết. Bố nói thế mà nghe được à? Nợ tiền không lo trả, lại còn tính bùng. Rồi còn mặt mũi nào mà nhìn nhau chứ? Tao không cần nhìn ai cả. Mày nói ít thôi. Bố mà còn như vậy nữa là con bỏ nhà con đi luôn đấy. Con mặc kệ bố luôn, để người ta tới siết nợ luôn căn nhà này luôn đi. Thế thì mày cứ đi đi. Ai giữ mày ở lại đâu? Tuấn ức quá, anh không thể làm gì được bố mình cả. Anh liền đấm tay vào tường, chảy máu và anh hét ầm lên. Ông Công vẫn thản nhiên phóng xe đi. Tôi chạy ra kéo chồng vào nhà rồi băng vết thương ở tay cho anh. Tuấn mắt đỏ hoe, trong ánh mắt của anh hiện rõ sự đau khổ, bất lực. Tôi thương chồng lắm, nhưng thật sự lúc này tôi không biết phải làm sao. Những ngày tháng khổ sở của gia đình chồng tôi bắt đầu như thế đấy. Tháng này mẹ chồng tôi ốm nặng phải nhập viện điều trị. Tôi lấy lương về, tôi đưa cho Ngọc hết để nó còn chăm mẹ tôi ở trong bệnh viện. Lương của Tuấn tháng này không tăng ca nên chỉ đủ trả tiền lãi. Thế là tôi sang nhà ngoại lấy gạo, lấy trứng, rồi xin từng mớ rau. Xin về mẹ tôi đi chợ, bà lại mua thịt bà gửi sang cho. May có nhà ngoại tiếp tế, không thì tôi không biết phải xoay sở thế nào nữa. Rồi tôi có thai. Tôi vừa vui vừa buồn. Tôi vui vì sắp có con, mà tôi lại thấy buồn vì có con đúng lúc gia đình tôi khó khăn nhất. Đến gạo còn chẳng có, rồi lấy gì nuôi con. Đây rồi, lúc tôi nghỉ thai sản ở nhà không đi làm được thì lấy tiền đâu mà chi tiêu, trong khi giờ cả nhà chồng tôi trông chờ vào tôi. Thấy tôi ngén mệt mỏi, bố mẹ tôi thương tôi nên ông bà bàn bạc với nhau rồi gom tiền để cho tôi mượn trả nợ. Con không mượn của bố mẹ nữa đâu ạ. 250 triệu kia còn chưa trả được đồng nào. Giờ sao con dám mượn thêm chứ? Mẹ tôi liền nói, con cứ cầm lấy đi. Sau này trả sau cho bố mẹ cũng được. Chứ giờ không trả cho người ta rồi tiền lãi cắt cổ như thế thì tới bao giờ mới trả được tiền gốc hả con? Nhưng biết đến bao giờ vợ chồng con mới trả cho bố mẹ được chứ? Thời gian còn dài mà, không cần phải vội. Còn ạ, nhìn con vất vả thế bố mẹ không đành lòng đâu. Vậy con cảm ơn bố mẹ nhiều ạ. Không có gì đâu con. Thế là tôi lại tiếp tục cầm của bố mẹ đẻ 250 triệu nữa để mang về trả cả gốc lẫn lãi cho bố chồng. Tôi lại cầm tiền của bố mẹ đẻ. Đó là lần ngu dốt thứ hai của cuộc đời tôi. Vợ chồng tôi bắt bố chồng tôi phải viết giấy cam kết với gia đình là sẽ không chơi cờ bạc nữa thì chúng tôi mới mang tiền đi trả nợ cho ông. Lúc này ông có vẻ ăn năn và đồng ý viết giấy cam kết rồi ký tên vào. Cuối cùng đã trả hết nợ, vợ chồng tôi thấy nhẹ lòng hẳn. Lúc này chồng tôi thương tôi nhiều lắm. Mẹ chồng tôi cũng rất thương tôi. Trả hết nợ, bà cũng khỏi ốm rồi. Đi tới đâu mà cũng khoe, con dâu tôi ngoan lắm. Cả nhà tôi biết ơn nó. Gia đình ông Thông gia lắm. Thằng Tuấn may mắn mới lấy được Vi. Nhà tôi có phúc lắm mới có được đứa con dâu vừa ngoan vừa biết điều như nó. Lúc đó tôi đã nghĩ rằng, thôi thì nhà chồng nghèo thật, bố chồng có chơi bời phá phách thật. Nhưng dù sao mẹ chồng tôi vẫn nói được mấy câu tử tế vậy, cũng bù được phần nào. Còn số tiền nợ ông bà ngoại thì từ từ hai vợ chồng đi làm rồi trả dần cũng được. Mấy tháng sau khi đã trả hết nợ, cuộc sống ở nhà chồng tôi bắt đầu yên bình. Bố chồng tôi vẫn đi chạy xe ôm. Không biết được nhiều tiền hay ít, nhưng chúng tôi không cần tiền của ông ấy đâu. Chúng tôi chỉ cần ông ấy không dây dưa vào cờ bạc nữa là chúng tôi đã cảm ơn lắm rồi. Tổng số nợ mà nhà chồng tôi nợ bố mẹ đẻ tôi tròn 500 triệu. Nhưng bố mẹ tôi cũng không đòi. Ông bà nói với vợ chồng tôi bao giờ có trả dần cũng được. Ông bà còn nói giờ tôi đang bầu bí, có tiền cứ lo cho đứa con trong bụng trước, còn nợ của bà thì tính sau cũng được. Ông bà ngoại thương con thương cháu nên nói vậy. Nhưng tôi vẫn quyết định trả dần mỗi tháng 10 triệu cho ông bà. Chứ chờ bao giờ ổn định con cái rồi trả thì lâu lắm. Lương của Tuấn vừa đủ 10 triệu trả ông bà ngoại, còn lương của tôi ăn uống chi tiêu hàng ngày. Mẹ chồng tôi, mới đầu tôi mượn tiền bên nhà ngoại về trả nợ cho bố chồng thì bà khen tôi lắm. Gặp ai bà cũng khen con dâu. Thế nhưng chỉ mấy tháng sau, khi biết vợ chồng tôi mỗi tháng trả ông bà ngoại 10 triệu thì bà lại không vui. Bởi mấy tháng nay bà cứ chờ Tuấn đi làm có tiền đưa cho bà. Vậy mà giờ tiền Tuấn làm ra lại trả nợ hết. Bà không có tiền tiêu nên bà bắt đầu khó chịu với tôi. Tuấn lấy lương về, anh bỏ riêng 10 triệu ra. Rồi còn mấy trăm lẻ thì mẹ anh vào. Thấy tiền, mắt bà sáng lên. Này con, được lấy lương à? Con vâng ạ. Được bao nhiêu hả con? 10.50 ạ. Cao phết. Đưa cho mẹ mấy triệu đi. Dạo này mẹ chả có đồng nào cả.
Tuấn gãi đầu rồi nói, con trả nợ ông bà ngoại 10 triệu rồi, còn có 500 để đổ xăng thôi ý. Nợ thì tính sau đi, đưa mẹ 5 triệu đi, con trai mẹ à. Vợ chồng con còn nợ nhiều lắm mẹ, để vợ chồng con trả vãn nợ rồi con đưa tiền cho mẹ nhé. Mặt bà Lan sưng lên, Tuấn thấy vậy liền nói, thế mẹ cầm tạm 350 nhé, để con xin vợ con tiền đổ xăng vậy. Tôi không cần 350.000, chả giải quyết được việc gì đâu. Đúng là không giải quyết được việc gì, nhưng đó là tấm lòng của con mà mẹ. Chờ sau này vợ chồng con trả hết nợ rồi con đưa tiền cho mẹ ạ. Chờ tới lúc đó thì tôi chết rồi còn đâu. Tầm hơn 4 năm thôi mà mẹ, 500 triệu tiền nợ đâu phải ít đâu mẹ. Rồi bà Lan quay ra nói, thế bố mẹ con Vi không cho ít nào à? Ông bà nói cho vợ chồng con 100, còn phải trả 400 ạ. Bà Lan bĩu môi, trời ơi, nhà giàu thế mà cho có 100 thôi à? Đúng là keo kiệt, xin. Mẹ mà giàu thế, mẹ cho cả 500 luôn. Con cái nghèo khổ thì phải thương lấy con chứ. Ai lại đòi nợ con như thế chứ? Kỳ. Mẹ đừng nói thế. Oan cho bố mẹ vợ con lắm ạ. Thôi đi, con đang đứng về phía nhà vợ đấy à? Đúng là nhất vợ nhì bà ngoại. Các cụ nói cấm có sai. Để con trai nuôi nó lớn, lấy vợ cho nó rồi nó đội nhà vợ nó lên đầu nó luôn. Con mẹ đẻ nó thì nó không coi ra gì. Đúng là buồn. Rồi bà Lan sụt sịt khóc. Tuấn khó xử quá. Cuối cùng anh đành phải đưa cho mẹ 5 triệu. Bà Lan cười tít mắt lại. Mẹ cảm ơn đấy. Như thế mới là con trai ngoan của mẹ chứ. Mẹ thương con trai của mẹ nhất luôn. Tuấn thở dài rồi nói, mẹ cất tiền đi. Đừng để vợ con biết nhé. Mẹ biết rồi. Mẹ ngu gì mà để nó biết chứ. Tối hôm đó Tuấn gọi điện cho bạn. Alo, tôi nghe. Quang à, ông cho tôi mượn 5 triệu được không? Tôi có việc cần, ông ạ. Được, mai ông lấy à? Giờ tôi qua lấy luôn nhé. Tôi đang cần gấp. Ok, thế ông qua luôn đi. Tôi cảm ơn ông nhé. Ông đừng khách sáo, chúng ta là bạn mà. Tôi tắm xong, thấy Tuấn thay quần áo lên. Tôi hỏi, anh đi đâu vậy ạ? Anh mang tiền sang trả mẹ. Em nghỉ đi nhé, lát anh về. Thế cho em đi cùng với. Mấy hôm rồi em chưa sang mẹ. Thôi em ở nhà đi, lát mưa đấy. Anh đi rồi anh về ngay mà. Dạ, thế thôi anh đi cẩn thận nhé. Tuấn sang nhà bạn lấy thêm 5 triệu rồi phi xe sang nhà bố mẹ vợ trả nợ, rồi đi về. Trên đường về, anh thở dài nghĩ ngợi, bao giờ mới trả hết nợ? Bao giờ mới có dư tiền như thằng Quang nhỉ? Tuấn thở dài cả đoạn đường về. Tuấn về nhà thấy tôi đang nằm xoa bụng thì anh lại gần, ghé tai vào bụng tôi nghe rồi cười. Ái, chà công chúa của bố đang đạp đấy. Mau ra với bố mẹ con nhé. Còn 2 tháng nữa thôi anh nhỉ? Tuấn chợt thở dài, không biết tới đời con mình nó có khổ giống mình không em nhỉ? Em nghĩ là không anh ạ. Vì vợ chồng mình chịu khó như vậy mà sao các con khổ được? Tuấn im lặng không nói gì, nhưng tôi biết anh đang bị áp lực đồng tiền đè nặng. Tôi mới động viên chồng. Anh đừng suy nghĩ nhiều nhé, rồi mọi chuyện sẽ qua hết. Chỉ cần chúng ta chăm chỉ làm việc, nhất định chúng ta sẽ có một cuộc sống tốt anh ạ. Anh biết rồi. Đến lúc tôi sinh con, gánh vác trên vai chồng càng nặng. Để chồng tôi đỡ vất vả, bố mẹ chồng tôi sang tận nhà xin phép bố mẹ tôi để ông bà đón mẹ con tôi về bên nhà để tiện chăm sóc. Mẹ chồng tôi đồng ý ngay vì mẹ con tôi đi, bà đỡ phải chăm. Mà bố mẹ tôi bảo Tuấn là sang nhà ở với mẹ con tôi luôn. Nhưng anh vốn không thích ở nhà vợ nên anh từ chối. Anh nói anh đi làm về, anh sẽ sang chơi với mẹ con tôi rồi anh về thôi. Bố mẹ tôi là người biết suy nghĩ. Ông nói với Tuấn rằng tạm thời bây giờ không phải trả nợ hàng tháng cho ông nữa. Tiền đó để mua đồ cho vợ con. Bao giờ tôi đi làm lại rồi trả cũng được. Nợ 500 triệu, nhưng Tuấn mới trả được 4 tháng là 40 triệu. Và cũng từ đó Tuấn không trả nữa. Từ hôm tôi sang nhà ngoại, mẹ chồng tôi cứ nịnh Tuấn rồi xin tiền của anh. Bà lấy đủ mọi lý do để xin tiền Tuấn. Mà Tuấn thì tin mẹ. Anh đưa hết cho mẹ, chỉ giữ lại mấy trăm ngàn đổ xăng. Một bịch bỉm cho con gái cũng không có. Vậy là tiền nợ cũng không trả được, mà tiền cho vợ con cũng không có luôn. Mẹ chồng tôi suốt ngày chỉ nghĩ tới tiền. Bà ở nhà nhưng bà tính từng ngày một để tới ngày Tuấn lĩnh lương rồi bà lại xin tiền Tuấn. Lần này Tuấn đưa có một nửa lương, còn một nửa anh giữ lại thì mẹ anh lại tỏ vẻ khó chịu. Để mẹ cầm cho, chứ con giữ lại nhiều thế làm gì hả con? Con đưa cho vợ con mua đồ cho cháu ạ. Nhà nó có điều kiện thế thì cần gì mấy đồng bạc của con chứ? Không phải có điều kiện hay không có điều kiện, mà đó là trách nhiệm của con đó mẹ. Bố mẹ nghèo mới cần tiền của con chứ nhà nó có điều kiện, nó cần gì đâu.
con hãy tin mẹ đi. Thôi thôi, mẹ đừng nói mấy vấn đề tiền bạc đi. Con mệt lắm. Vợ con thì ở bên nhà ngoại, còn mẹ đẻ thì suốt ngày chỉ nghĩ tới tiền. Tuấn thấy vô cùng mệt mỏi. Anh đi làm nhưng tâm trạng không vui. Quang thấy bạn ngồi mặt như người mất hồn mới hỏi. Ông bạn sao thế? Tuấn thở dài rồi nói, đúng là đời là bể khổ. Qua được bể khổ là qua đời. Thế có chuyện gì mà ông tâm trạng thế? Nói tôi nghe xem nào. Một người đàn ông nợ nửa tỷ rồi bao nhiêu thứ đè nặng lên vai. Bố mẹ, vợ con, áp lực cuộc sống khiến tôi mệt mỏi quá ông ạ. Quang vỗ vai bạn, tôi hiểu cảm giác này vì 5 năm trước tôi cũng vướng vào nợ nần giống ông đấy. Thế ông làm sao để vượt qua được? Ông chỉ tôi với. Tôi có quý nhân phù trợ mà. Tôi trả hết nợ chỉ trong một nốt nhạc. Ông giỏi thế. Có cách gì không? Ông chỉ tôi với. Tôi có cách mà không những trả hết nợ, mà tôi còn có nhiều tiền để lo cho gia đình tôi nữa. Nói chung là tôi thấy rất thoải mái ông ạ. Tuấn sốt ruột hỏi, ông chỉ tôi với. Dạo này tiền đẹp tôi khiến tôi muốn chết rồi đây. Điên à, sao phải tiêu cực chứ? Ông phải lạc quan lên. Tôi không lạc quan nổi. Ông có cách thì ông chỉ tôi biết đi. Chuyện này tôi nói thì ông sẽ thấy rất khó tin. Nhưng tối nay tôi sẽ dẫn ông đi rồi nói thì ông mới hiểu được. Tối nay đi không? Có, cho tôi đi với. Ok vậy tối cơm nước xong, tắm giặt sạch sẽ, ăn mặc bảnh bao rồi tôi qua đón nhé. Này, ông tính đưa tôi đi đánh bạc đấy à? Điên à, tôi sẽ không bao giờ để ông dính vào con đường phạm pháp đấy. Tin tôi đi. Tối đó Tuấn tắm rồi thay quần áo. Anh vuốt tóc lên, mặc sơ mi trắng, trông anh trẻ ra vài tuổi. Thay đồ xong anh đi ra phòng khách ngồi chờ. Bà Lan ra thấy con trai ăn mặc bảnh bao, bà ngạc nhiên hỏi. Con trai mẹ hôm nay bảnh bao thế? Con đi đâu à? Con đi chơi với thằng Quang một lát ạ. Con cứ đi chơi cho thoải mái con ạ. Vâng ạ. Rồi bà Lan nhìn Tuấn, con trai mẹ đẹp như nam thần thế này, xứng đáng có 5 vợ. Trời đất, một vợ con còn không lo nổi kia kìa, 5 vợ thì con biết phải làm sao. Thời đại văn minh rồi, giờ đâu cần phải lo cho vợ nữa, chỉ nên lo cho bố mẹ già yếu thôi con ạ. Tuấn thở dài nói, vâng, con biết rồi. Tuấn ngồi một lúc thì Quang sang đón đi. Vừa nhìn thấy Tuấn, Quang gật gù. Ông ăn mặc và nhìn tướng tá ngon đấy, phát này lại hốt bạc. Ông nói thế là sao? Cứ đi rồi sẽ biết. Quang chở Tuấn tới một quán cà phê đèn hồng. Vừa vào quán, Quang đã giới thiệu. Xin giới thiệu với ông, đây là Thiên Đường Dục Vọng. Này, sao nghe tên lạ thế? Ông đưa tôi đi đá gái đây à? Này, tôi không có tiền bao gái đâu đấy. Ô hay, ông lo thừa rồi. Ở đấy những người như chúng ta vừa được ăn, vừa được nói, vừa được gói mang về nhá. Tuấn gãi đầu hoang mang, thế là chúng ta đi đá gái thật à? Ông dùng từ khiếp quá. Hãy nghĩ rằng chúng ta đi xả stress. Ai lại dùng từ đá gái chứ? Tuấn với Quang vừa ngồi xuống gọi đồ uống thì có một chị tầm 40 mặc bikini đi ra. Nhìn hai quả ngực to như hai quả bóng của chị, Tuấn ngại quá quay mặt đi. Chào hai anh đẹp trai. Quang hôn vào ngực chị rồi nói, chào em yêu. Khiếp, cả tháng không thấy anh, em luôn. Anh bận lắm, nay anh đưa thằng bạn anh sang đây. Em xem có chị nào cô đơn không, giới thiệu cho nó một chị đi. Ui, nhiều chị cô đơn lắm. Vấn đề là bạn anh có giỏi võ không? Tuấn ngây người ra hỏi Quang, sao lại giỏi võ? Tôi có biết võ đâu. Giỏi võ là giỏi làm tình ý. Này, tôi thấy sao ý? Thôi tôi về đây. Quang liền kéo bạn lại, hay, cậu bình tĩnh đã. Thế cậu không muốn có tiền trả nợ à? Tới đây, cậu vừa được sướng, vừa có tiền trả nợ mà. Tôi nói cho cậu nghe, các chị ở đây chị nào cũng ngon ngọt nước lắm. Cậu mà bỏ về là cậu ngu đấy. Tuấn nghĩ trong đầu, tưởng thế nào, hóa ra nó đưa mình vào động bàn tơ này. Tuấn ngồi uống cà phê và quan sát xung quanh. Khách tới đây đều là những chị gái đứng tuổi, nhưng ăn mặc hở hang, rồi ánh mắt cứ là lơi gợi tình. Tuấn không quan trọng vấn đề tuổi tác đâu, nhưng anh cứ thấy không quen. Quang nói nhỏ vào tai Tuấn, các chị ở đây đều là đại gia hoặc giám đốc cả đấy. Ông hãy chọn một chị đi rồi vào việc luôn. Vào việc gì? Nếu chị nào muốn qua đêm với ông thì ông ra điều kiện luôn. Chỉ cần ông làm các chị sung sướng là ông muốn gì cũng được. Đơn giản như vậy sao? Đúng vậy. Vì mấy chị ở đây chị nào cũng thèm tình cả mà tiền thì các chị không thiếu. Vấn đề là ở ông thôi. Thế này là bán thân à? Một thằng đàn ông đã có vợ có con rồi. Bây giờ vừa sướng vừa có tiền. Chỉ có ngu mới không làm thôi ông ạ. Nói xong rồi Quang đi theo chị kia lên tầng 2. Tuấn ngồi một mình uống cà phê thì chị gái bàn đối diện đi sang ngồi cùng. Chào anh. Dạ chào chị. Ấy, anh đừng gọi em là chị. Em thấy mình già lắm.
Em tên Hà, 42 tuổi. Còn anh? Em tên Tuấn, 28 ạ. Hà nhìn Tuấn từ đầu tới chân rồi hỏi, 28 tuổi là độ tuổi sung mãn đấy. Anh có muốn chúng ta tìm hiểu nhau rồi tiến xa hơn không? Ấy, tôi có vợ rồi. Có vợ cũng chẳng sao. Như em đây có chồng rồi mà, nhưng chồng em yếu sinh lý anh ạ. Tuấn đỏ mặt trước câu nói của chị Hà. À, vâng, thế nên em mới tới đây tìm trai trẻ đấy. Anh thấy cái số em khổ chưa? Nhìn em bốc lửa hừng hực thế này mà lão chồng em chưa vào đã ra mất rồi. Nghĩ nó chán anh ạ. Ồ, ra là vậy. Hà vạch áo rồi xoa quả ngực bự, anh có muốn thử không? Chứ em nhìn anh là em hứng lắm. Quần ướt rồi đây này. Nhưng mà tôi cứ thấy sao ý. Trời, anh mới tới nên bỡ ngỡ thế thôi. Chứ đến vài bữa lại lầy lội giống anh Quang thôi mà. Chị cũng biết Quang à? Anh Quang thì ai chả biết. Anh ấy tới đây liên tục mà. Nhưng anh ấy có mấy chị kia bao hết rồi. Em chả tới lượt ý. Nếu anh thích thì chúng ta tiến xa hơn nhé. Em là em kết anh rồi đấy. Thật là ngại quá. Úi, nhìn anh ngại em lại càng thích. Nào, nói đi. Một đêm bao nhiêu? Tuấn gãi đầu trước sự thẳng thắn của chị Hà. Chuyện đó. 50 củ rồi chúng ta quất nhau một đêm. Sáng mai rồi anh về. Anh ok không? Tuấn giật mình. Một đêm 50 củ. Trời ơi, mình có nằm mơ không? Đây anh, sao thế? Không đồng ý à? À, tôi bây giờ em chốt thế này nhé. Nếu anh làm em thích thì sáng mai em bo thêm cho. Ok không? Tiền em không thiếu. Vấn đề là anh có giỏi võ hay không thôi. Tuấn ngập ngừng. Chị. Hả? Hà sờ tay vào hàng của Tuấn rồi cười. Ái chà, sờ thấy chắc chắn phết. Thế nào, quất không anh? Chị Hà nói thẳng vào vấn đề luôn. Tuấn hơi ngại vì anh chưa bao giờ như vậy cả. Đây là lần đầu tiên Tuấn tới nơi này. Anh lưỡng lự một hồi, nhìn xung quanh. Tuấn thấy có rất nhiều chị ăn mặc hở hang. Tuy không còn trẻ nhưng nhìn cũng không phải là già. Mà đặc biệt ánh điện màu hồng làm các chị càng trở nên quyến rũ. Rồi Tuấn nghĩ tới khoản nợ anh nợ nhà vợ. Cộng thêm mẹ già ốm đau ở nhà chờ anh đi làm kiếm tiền nuôi bà. Rồi còn Ngọc vì ở nhà chăm mẹ nên lỡ dở công việc, không đâu vào đâu cả. Lúc nào cũng không có tiền. Mà bố Tuấn thì mải chơi, không phụ giúp gia đình gì cả. Anh không có nhiều tiền nên bố anh có vẻ coi thường anh. Tuấn lại nghĩ lại hôm trước đi uống bia. Thằng Quang mở ví ra, trong ví của nó có rất nhiều tiền. Nó chi hết tiền ăn tiền uống rồi đi hát hò. Trong mắt đám bạn, thằng Quang là thằng bạn vừa nhiều tiền lại tốt với bạn bè nhất. Còn anh là cái thằng nghèo nhất nên chỉ biết ngồi nghe các bạn nói. Tự dưng Tuấn nghĩ tới cái ví của mình. Lúc nào cũng chỉ có 1 đến 200 để đổ xăng và mua xôi ăn sáng. Rồi còn khoản nợ kia biết tới bao giờ anh mới trả hết. Rồi còn bao nhiêu khoản chi tiêu nữa. Tuấn thở dài rồi tặc lưỡi. Sao thế anh? Nghĩ xong chưa? À, nào, anh có chốt không để em còn tìm mối khác chứ? Tuấn gật đầu đồng ý. Được, ngay lập tức chị Hà lại gần, gác chân lên đùi Tuấn. Em với anh lên tầng 2 tâm sự đi anh. Tuấn và Hà lên tầng 2. Ở trên tầng 2 hoàn toàn khác với tầng 1. Nếu như tầng 1 bán cà phê thì tầng 2 là nơi để nghỉ ngơi tâm sự. Trên tầng có 5 phòng có điều hòa, tủ lạnh, đầy đủ tiện nghi. Ai muốn thuê thì đăng ký ở quầy ngoài. Hà vốn đã quen thuộc nơi này nên cô đặt một phòng rồi kéo Tuấn vào tâm sự. Tối hôm đó Tuấn đã bay hết mình bên cạnh chị Hà hơn anh 10 mấy tuổi. Nhưng Tuấn thấy chị Hà không tệ. Thậm chí anh còn cảm thấy có cảm giác mới lạ, hấp dẫn. Chị Hà lại từng trải nên biết cách làm thỏa mãn đàn ông. Nói chung là Tuấn thấy khá là ok. Sáng hôm sau Tuấn mở mắt ra, trời đã sáng. Nhìn điện thoại có cuộc gọi nhớ của mẹ, anh mới gọi lại cho mẹ. Con nghe đây. Thế con không về đi làm à? Đi chơi ở đâu mà thông đêm luôn? Thế à? Con sang chỗ thằng Quang mà con làm việc cả đêm đấy mẹ ạ. Có phải con đi chơi đâu? Con làm cả đêm à? Thế mẹ cứ tưởng con đi chơi. Thế bao giờ con về? Lát con về. Hà mở mắt. Chị vỗ vào mông Tuấn, nhìn người bình thường mà khỏe phết nhờ. Thế nào, chị đã thỏa mãn chưa ạ? Chị Hà gật đầu hài lòng, cũng không tệ đâu. Hôm nào lại tới với em nha. Chị được lắm. Em thích những người thẳng thắn, thật thà và biết điều. Rồi Hà lấy ví tiền đưa cho Tuấn một xấp 50 củ. Bo thêm 10 củ là 60 nhé. Tuấn cầm tiền trong tay mà anh tưởng mình đang mơ. Số tiền này anh đi làm nửa năm mới đủ đấy. Thế mà chỉ cần anh cố gắng một đêm thôi mà đã có nó trong tay rồi. Trời ơi, sung sướng quá. Anh muốn hét lên nhưng sợ chị Hà cười anh nên anh cố gắng không hét lên. Tiền kiếm dễ như thế bảo sao thằng Quang nhiều tiền thế?
Sau đó chị Hà còn chở Tuấn đi ăn sáng trên con siêu xe mười mấy tỷ màu xanh nữa. Chị Hà nhìn Tuấn xài con điện thoại cùi bắp, chị liền nói, lần sau tới anh sẽ có điện thoại mới dùng, lát về em đi mua cho. Cảm ơn em nhé. Không có gì, tiền em không thiếu, em chỉ thiếu tình dục thôi anh. Ngoan thì cái gì cũng có, anh hiểu ý em chứ. Tuấn gật đầu nói, anh hiểu mà. Mãi 9 giờ sáng Tuấn mới về tới nhà. Bà Lan cau mày hỏi, con khai thật đi, tối qua con đi đâu? Con đi làm, con đừng có nói dối mẹ nữa. Mẹ đẻ ra con đấy, con đừng có mà chơi bời hư hỏng như bố con đấy. Nhà mình đã quá khổ rồi đấy con ạ. Tuấn ôm vai mẹ và nói, mẹ yên tâm, con không bao giờ dẫm vào vết xe đổ của bố con đâu ạ. Con làm việc chân chính nhé. Việc chân chính là việc gì hả? Tuấn liền lấy tiền ra đưa cho mẹ 10 triệu, mẹ cầm tiền mà mua đồ ạ. Từ bây giờ con sẽ không giờ để mẹ phải khổ nữa. Con hứa đấy. Bà Lan thấy tiền là mắt sáng trưng lên. Tiền ở đâu mà nhiều thế hả con? Con nói con đi làm mà mẹ không có tin con cơ. Con làm gì mà nhiều tiền thế hả con? Bí mật. Ngọc đầu ra, anh gọi em à? Đây, cho em gái 10 triệu. Trời, thật ạ? Anh cho em 10 triệu thật à? Còn 40 triệu mang sang trả bà ngoại. Bà Lan cứ tò mò về công việc của Tuấn, nhưng anh nhất quyết không nói. Anh còn dặn mẹ và em gái tuyệt đối không được nói chuyện này với bất cứ ai. Nếu mà lộ ra thì anh sẽ không sao giờ cho mẹ và em gái tiền nữa. Tuấn nằm ngủ một tí thì Quang gọi. Ê ông bạn, sao rồi sao? Cái gì? Ông về khi nào thế? Tôi vừa xuống thì mọi người bảo ông về lúc sáng rồi. Thế nào, có ok không? Chị Hà bo cho bao nhiêu? Cũng tạm, 60 củ. Ái chà, 60 củ một đêm. Nhất ông rồi nhé. Thế chị Hà ngon chứ? Cũng được. Này, tôi hỏi ông nhé. Hỏi đi. Kiếm tiền ở nơi đó dễ thế à? Ông đến giờ tôi vẫn nghĩ mình đang mơ đấy. Một đêm 60 triệu. Không lẽ tôi mơ? Thật, tôi biết ngay mà. Kiểu gì ông sẽ nghĩ thế mà. Trước tôi mới vào động bản tờ, tôi cũng như vậy đấy. Nhưng giờ thì tôi quen rồi. Thế cảm giác kiếm được nhiều tiền, nó có phê lắm không? Phê thật, tôi cảm ơn ông nhé. Mỗi tuần đi một lần là thoải mái tiền tiêu ngay thôi ông. Chịu khó ăn hầu sống vào rồi lấy sức mà đạp mái kiếm tiền biết chưa? Tôi biết rồi. Còn nữa, ông nghỉ việc ở công ty đi. Lương 3 đồng 3 cọc thế làm gì cho mệt người chứ? Tôi cũng tính vậy đấy. Đúng rồi, mỗi tuần chúng ta sẽ tới thiên đường dục vọng một lần là đủ rồi. Cần gì phải làm những việc khác chứ? Tôi ở nhà ngoại có thoải mái thật. Ông bà ngoại chăm cháu lắm. Nhưng mấy hôm nay chồng tôi không tới, tôi lại thấy nhớ chồng. Tôi mới gọi điện cho chồng thì anh nói tối anh sang thăm hai mẹ con. Sau tôi vui mừng và chờ đợi tới tối. Tối Tuấn sang, anh đưa cho tôi 40 triệu và nói, em trả cho bà ngoại giúp anh nhé. Sao nhiều thế hả anh? Anh dồn tiền mọi người trả nợ cho anh nên nhiều. Em tưởng lương của anh được bao nhiêu? Anh trả hết nợ rồi còn đâu mà cho người ta mượn chứ? Em kỳ thật, anh nói anh có tiền là anh có. Sao em cứ thắc mắc hoài thế? Thì tại, thôi đủ rồi. Trong mắt em chồng em kém cỏi vậy đúng không? Không, ý em không phải vậy đâu ạ. Em vừa nói ý như vậy mà. Thôi em với con nghỉ đi. Anh về đây. Kìa anh, mới tới chơi mà sao đã về sớm thế? Anh thấy không vui. Anh về đây. Em xin lỗi anh à. Em xin lỗi. Mặc cho tôi xin lỗi thì Tuấn vẫn đứng dậy và đi về luôn. Tôi bế con đi theo Tuấn ra tận cổng để giữ anh lại ăn cơm. Nhưng anh vẫn không ở lại. Tôi buồn bã đi vào. Mẹ tôi ra hỏi. Này sao Tuấn về sớm thế con? Hình như anh ấy giận con mẹ ạ. Thế con nói gì à? Tại con lỡ mồm mà. Con không hề có ý gì cả. Chỉ là con lỡ mồm thôi. Mà con xin lỗi anh ấy mãi mà anh ấy không đồng ý. Mẹ ạ. Thôi để mai nó hết giận rồi con gọi điện cho nó. Nào, đưa mẹ bế con cho con vào tắm đi rồi ăn cơm. Vâng ạ. Tôi vào tắm. Vừa tắm vừa nghĩ mình ở đây đã gần 2 tháng rồi mà anh ấy không hề có ý đón hai mẹ con mình về. Anh ấy không nhớ mình và con sao? Tôi nghĩ ngợi lung tung một lúc thì tiếng mẹ tôi gọi ở ngoài cửa. Vi ơi, sao con tắm lâu thế hả con? Dạ con xong rồi đây ạ. Ngày hôm sau tôi gọi điện cho Tuấn. Anh nghe máy với cái giọng khó chịu. Gì đấy? Anh à, tối nay anh sang với mẹ con em nhé. Vừa hôm qua sang rồi con gì? Tối anh sang đi. Em bảo anh cái này. Em bảo luôn đi. Tối anh bận rồi. Thế tối mai anh sang nhé. Em muốn nói trực tiếp chứ em không muốn nói qua điện thoại đâu ạ. Biết thế thôi nhé. Thế là chồng tôi tắt máy luôn.
Anh còn không hỏi thăm con cún câu nào nữa. Tôi thở dài. Không lẽ anh ấy giận tôi chỉ vì câu nói đó thôi? Sao vợ chồng với nhau mà sao anh khó tính với vợ thế? Tuấn ở nhà mấy hôm, chị ăn với chơi cũng chán. Đang chán thì chị Hà gọi. Tuấn vội bắt máy luôn. Anh nghe đây. Cục cưng đang làm gì đấy? Nhớ nhau không? Dạ nhớ ạ. Thế cục cưng rảnh không? Em qua đón cục cưng đi chơi. Có rảnh lắm luôn. Thế em sang đón anh luôn nhé. Ok cục cưng. Tuấn vội vàng đi tắm rồi mặc bảnh bao như chú rể. Anh đứng vuốt tóc trước gương. Bà Lan nhìn thấy liền vào hỏi. Con đi đâu mà đẹp trai như chú rể thế con? Tuấn nháy mắt trả lời. Con đi kiếm tiền về cho mẹ tiêu. Thật á? Trời ơi, con trai mẹ giỏi quá. Nghe mẹ khen mình như vậy, Tuấn lại càng muốn kiếm được nhiều tiền hơn nữa. Tuấn nghĩ, sống ở cái xã hội này mà không có tiền thì người ta khinh thường. Có tiền sẽ được mọi người yêu quý và coi trọng. Anh nghĩ tới những lúc sang nhà vợ chơi. Anh thấy không vui vì trong đầu anh lúc nào cũng nhớ tới khoản tiền mà anh nợ nhà vợ. Và nhà vợ có coi thường anh hay không thì không ai có thể hiểu được. Chị Hà lái con siêu xe tới tận cổng nhà Tuấn. Chị bấm còi. Tuấn nghe tiếng còi xe ô tô. Anh ra ngó và thấy một con siêu xe màu cam đỗ ở trước cổng. Anh liền đi ra. Chị Hà mở cửa vẫy tay. Cục cưng. Xe đẹp thế. Em mà lần trước anh thấy em đi con màu xanh mà. À, em mua mỗi màu một chiếc đi thay đổi mà. Ở nhà em có cả bộ sưu tập xe hơi mà anh. Trời ơi, em giàu thế. Em nói với cục cưng rồi, tiền em không thiếu. Em chỉ thiếu tình thôi cục cưng ạ. Thích thế, ước gì anh được như em mà. Anh ở trong khu ổ chuột này, sao đường đi xấu kinh, người dân thì nghèo nữa chứ. Đúng là khu ổ chuột thật. Hay là ra ngoài sống với em mua nhà cho. Em đùa anh đấy à? Đùa gì chứ, em nói thật mà. Chỉ cần anh biết điều với em là được. Tuấn ngạc nhiên trước tính hào phóng chịu chi của chị Hà. Nhưng vì bất ngờ quá nên anh chưa biết phải trả lời chị Hà thế nào cả. Sao thế? Không muốn ở cùng em à? Không muốn thoát nghèo sao? Không phải, mà em thấy bất ngờ quá nên em không biết phải nói như thế nào. Chị cho em thời gian để em suy nghĩ được không? Này, anh mà gọi em là chị nữa là em giận anh luôn đấy. Anh gọi thế em thấy mình già lắm. Tuấn gãi đầu ngượng ngùng. À, anh quên. Tuấn bắt đầu bị tiền làm cho mê muội. Vì tiền mà anh sẵn sàng ôm ấp một người phụ nữ hơn anh mười mấy tuổi. Vì tiền mà anh đang tự biến mình thành trai bao đi bán thân để kiếm tiền. Chị Hà đưa Tuấn đi ăn ở nhà hàng sang chảnh. Lần đầu tiên Tuấn được uống rượu đắt đỏ như thế. Khách tới nhà hàng ăn uống đều là những người giàu có. Tuấn ngồi ăn và không dám dở cái điện thoại cùi bắp của mình ra lần nào luôn. Có chuông điện thoại, anh vội ấn tắt đi ngay. Chị Hà như hiểu ý, chị lấy ra con điện thoại đời mới nhất đưa cho Tuấn. Điện thoại mới của cục cưng đây. Tuấn ngập ngừng nói, em mua điện thoại cho anh thật sao? Thế không lẽ em nói đùa à? Anh bất ngờ quá. Anh cảm ơn em nhiều nhé. Yêu em, anh còn gặp nhiều bất ngờ nữa đấy. Em tốt với anh vậy anh phải làm gì để trả ơn em giờ chứ? Anh cứ làm tốt nhiệm vụ của anh trên giường với em là được. Chuyện đó thì anh làm được đấy. Em thích những người nói được và làm được như thế. Ăn uống xong, Hà chở Tuấn vào khách sạn 5 sao ở gần đó. Tuấn với chị Hà vào khách sạn. Chị Hà lột quần áo rồi bảo Tuấn. Cục cưng, mình đi tắm đi. Ok em yêu. Tuấn bế chị Hà vào nhà tắm rồi kì lưng cho chị. Chị Hà cười hài lòng. Ngoan thế nhờ. Ở nhà có bao giờ kì lưng cho vợ không? Không bao giờ. Tại sao vậy cục cưng? Nó mới sinh con. Giờ đang ở nhà ngoại mà. Nó sinh lâu chưa? Gần 2 tháng rồi. Thế vẫn chưa đón mẹ con nó về à? Hay mẹ con nó không về? Nó muốn anh sang đón mẹ con nó về rồi. Nhưng mà anh chưa thích. Đang một mình khỏe người. Giờ đón mẹ con nó về để mệt người à? Thế thì cho nó ở luôn nhà ngoại đi chứ. Giờ đón mẹ con nó về để lộ hết à? Rồi nó phát hiện ra nó lại đánh cho. Nó tuổi gì mà đánh anh? Lúc là anh tát chết. Ái chà, cục cưng của em giỏi đấy. Hay là bỏ mẹ con nó đi, em nuôi anh. Anh chỉ việc yêu em, còn cả thế giới cứ để em lo. Tuấn nhìn chị Hà rồi hỏi, thế chồng em làm gì? Thôi anh đừng nhắc tới lão chồng vô dụng của em nữa. Lão chỉ biết kiếm tiền thôi, còn làm chồng em thì lão không biết làm. Chán muốn chết ý. Lão ấy không biết làm tình à? Vâng, yếu sinh lý mà. Thôi nói tới lão làm gì cho mất hứng. Dạ. Tuấn gật đầu rồi hôn vào ngực chị Hà. Vậy để anh thay lão ấy làm chồng em. Đến chiều tối, tôi vẫn không thấy chồng sang. Tôi liền gọi cho Tuấn thì anh tắt máy không nghe.
Tôi gọi mấy cuộc đều không được nên tôi gọi cho mẹ chồng tôi. Alo mẹ ơi, chồng con đi làm về chưa ạ? Chưa. Sao cô không gọi cho nó ý? Dạ con gọi nhưng anh không nghe máy mẹ ạ, nên con thấy lo. Anh ấy về mẹ bảo anh ấy gọi điện cho con luôn nhé. Ừ, mẹ nấu cơm chưa ạ? À, con Ngọc đang nấu rồi. Dạ, thế mẹ nghỉ đi ạ. Ừ, tôi tắt máy rồi mới nhớ ra mẹ chồng tôi cũng không hề hỏi thăm cháu một câu nào cả. Tôi thấy hơi buồn vì thương con. Có ông bà nội mà cũng như không có vậy. May bù lại có ông bà ngoại thương cháu. Tôi cũng thấy đỡ phần nào. Tuấn và Hà ôm nhau trong khách sạn tới 9 giờ tối. Tuấn nhìn đồng hồ rồi nói. Mình về đi em. Muộn rồi đấy. Mai rồi về anh nhé. Em không về. Nhớ chồng. Phát hiện thì sao? Lão ta đi công tác rồi cục cưng ạ. Cứ yên tâm nhé. Vậy à? Mà lão ta làm gì mà nhiều tiền vậy? Lão làm bất động sản mà. Thôi nhắc lão làm gì? Mình vui vẻ tiếp đi. Tuấn gãi đầu nói. Lại tiếp Hà. 3 lần rồi mà em lại thích rồi ý. Em trâu bò thật. Ý cục cưng khen hay chê em thế? Tất nhiên là anh khen em rồi. Em có điểm gì để chê đâu. Chị Hà mở ví tiền ra rồi cầm tiền nhét vào xịp của Tuấn. Cục cưng cầm tiền mua quần áo nhé. Tuấn thấy tiền là mắt sáng lên ngay. Anh quay ra hôn chị Hà. Chị Hà khẽ nói. Cục cưng nằm xuống đi. Tuấn vui vẻ nằm xuống chờ đợi. Chị Hà liền lấy rượu vang đổ từ cổ Tuấn đổ xuống dưới, làm Tuấn giật mình. Anh ta ngơ ngác. Em làm gì thế? Chị Hà cười dâm đãng. Em tìm cảm giác mới lạ. Rồi chị Hà bắt đầu lè lưỡi ra để liếm rượu trên cơ thể Tuấn. Tuấn thấy rùng mình. Anh nhắm chặt mắt lại để chị Hà vần vò cơ thể mình. Anh nghĩ trong bụng, biến thái. Tôi không liên lạc được với chồng nên cả đêm tôi không ngủ được. Cứ gọi cho Tuấn là thuê bao quý khách. Tôi lại gọi cho mẹ chồng tôi hỏi xem anh ấy về chưa thì mẹ chồng tôi quát lên. Cô là cái giống gì thế hả? Nửa đêm còn gọi cho mẹ chồng làm gì? Mất cả giấc ngủ của tôi thế hả? Dạ con không gọi được cho chồng con nên con thấy lo quá mẹ ạ. Lắm chuyện. Nó vừa gọi về cho tôi bảo nó bận việc, mai nó về. Cô đừng có mà gọi cho tôi nữa. Phiền chết đi được. Thế anh ấy có nói bận gì không hả mẹ? Nó bận kiếm tiền chứ bận gì nữa. Nó bận kiếm tiền trả nợ cho nhà cô đấy. Nếu cô không muốn chồng cô vất vả nữa thì cô bảo bố mẹ cho xóa luôn số nợ kia đi. Còn không xóa thì chồng cô còn vất vả thế thôi. Nhưng mà... Tít tít, mẹ chồng tôi tắt máy luôn. Cả đêm tôi không ngủ được vì tôi không liên lạc được với Tuấn nên tôi thấy lo lắm. Lại thêm những câu nói nghe nhói lòng của mẹ chồng. Tôi không biết Tuấn đi làm việc gì mà làm cả ngày cả đêm như vậy. Tôi thấy rất buồn về bố mẹ chồng. Mẹ chồng tôi nói giọng trách móc bố mẹ tôi vì không xóa nợ cho vợ chồng tôi nên chồng tôi mới phải vất vả như vậy. Thấy chồng vất vả tôi cũng xót ruột lắm chứ. Nhưng mà 500 triệu là cả gia tài của bố mẹ tôi chứ đâu ít ỏi gì mà vợ chồng tôi mang nợ. Cũng vì bố chồng tôi chứ có phải là vợ chồng tôi dùng đâu. Thế mà mẹ chồng tôi lại nói ra những lời khó nghe như vậy. Nhớ lại lúc trước tôi mượn tiền của bố mẹ tôi mang về trả nợ cho bố chồng thì mẹ chồng tôi vui mừng lắm. Bà khen ngợi và nói tốt về tôi khắp nơi. Lúc nào cũng mẹ con ngọt xớt. Ấy vậy mà chỉ vài tháng sau, mẹ tôi đã quên ngay rồi. Bà lại tiếp tục nói tôi không ra gì. Từ lúc tôi sinh con và sang bên bà ngoại tới giờ cũng đã gần 2 tháng. Nhưng bà chỉ sang thăm cháu đúng một lần và bế cháu 15 phút xong bà về luôn. Từ hôm đó tới giờ không thấy bà sang nữa. Sáng ra, mẹ tôi thấy tôi vừa bế con vừa ngủ gật. Bà mới hỏi. Con buồn ngủ à? Con? Dạ. Thế đêm qua Cún lại thức đêm à? Sao con không gọi mẹ sang mẹ trông cho mà ngủ? Dạ không phải mẹ ạ. Thế làm sao mà mới sáng ra mắt đã dấp lại thế kia? Mẹ ơi! Mẹ đây, có tâm sự gì đúng không? Con có linh cảm không tốt mẹ ạ. Nói mẹ nghe xem nào. Dạo này chồng con cứ lạnh nhạt với con ý. Không biết là chồng con có chuyện gì giấu con không? Mà con gọi bảo anh sang đây với mẹ con thì anh ấy không sang. Dạo này thằng Tuấn ít sang thật. Mà lần nào sang chỉ ngồi một lát là đi về. Vâng, con muốn anh ấy sang đón mẹ con về mà anh ấy cứ lưỡng lự ý. Lại không ở cùng nhau nên con không biết anh ấy đang nghĩ gì nữa. Mẹ hiểu suy nghĩ của con mà. Vợ chồng mà mỗi người một nơi cũng khó con ạ. Tôi ngập ngừng nói tiếp, con muốn về bên đó mẹ ạ. Thế con bảo thằng Tuấn chưa? Con bảo rồi nhưng anh ấy cứ ngập ngừng không muốn đón con về ý. Thế để mẹ gọi điện cho nó xem có được không nhé. Nhưng anh ấy không muốn đón con về thì sao hả mẹ? Mẹ tôi thở dài rồi nói, thế thì chắc chắn nó có vấn đề rồi con ạ. Nó đang giấu con chuyện gì đó nên nó mới không muốn đón con về vì sợ con biết đấy. Có khi nào anh ấy có bồ không mẹ?
Cũng có khả năng lắm con ạ, nhưng chưa chắc chắn đâu. Vậy nên con đừng có suy nghĩ nhiều nhé. Thấy tôi ngồi im không ý kiến gì, mẹ tôi liền nói, đưa mẹ bế con cún. Con đi ngủ đi. Con không ngủ đâu. Con phải gặp chồng con đã mẹ. Không là con thấy bất an lắm ạ. Tôi lấy điện thoại ra gọi cho Tuấn. Lần này anh đã nghe máy. Alo, anh à. Sao em gọi anh mãi mà không được thế? Anh bận mà. Em gọi gì gọi lắm thế? Em không có việc gì làm à? Anh bận việc gì thì anh phải nói với em chứ. Em không gọi cho anh được nên em lo lắng cả đêm. Em mất ngủ đấy ạ. Thế giờ đi ngủ đi. Anh làm về chưa sang đây em bảo ạ. Anh bận rồi. Hôm khác anh sang nhé. Cục cưng ơi. Bất chợt tôi nghe thấy giọng phụ nữ gọi cục cưng ơi. Tôi mới lắng tai nghe rồi hỏi chồng. Sao em nghe giọng ai gọi cục cưng ơi? Hả? Anh... À, chị hàng xóm. Chị gọi con nhà chị ấy đấy. Thế anh sang nhà hàng xóm à? Không, không. Anh đang đứng ở ngoài cổng thì chị ấy bế con đi qua đó. Thôi em đi ngủ tí đi. Không mệt nhé. Anh tắt máy đây. Từ từ đã. Em bảo. Thôi để lúc khác. Bảo thế là Tuấn tắt máy luôn. Tôi còn chưa nói xong nữa. Cả tuần Tuấn không sang với tôi và con. Tôi thật sự thấy lo lắng, bất an rồi. Rốt cuộc thì anh ấy đang giấu tôi chuyện gì? Tôi gọi điện cho anh thì lúc gọi được, lúc không gọi được. Như kiểu anh không muốn nói chuyện với tôi vậy. Tôi không thể chịu nổi sự lạnh nhạt của Tuấn nữa. Tôi thật sự muốn về nhà với chồng rồi. Vì trong lòng tôi quá bất an nên tôi đã quyết định tự về nhà mà không cần chồng phải sang đón. Tôi nói dối bố mẹ đẻ là chồng tôi bận không sang đón được để bố mẹ tôi yên lòng. Mẹ à, mai con đưa cháu về bên nhà nội mẹ ạ. Thế mai Tuấn sang đón hai mẹ con à? Dạ anh ấy bận nên anh ấy bảo con gọi xe taxi rồi tự về ạ. Thế dạo này nó bận lắm à con? Vâng ạ, đợt này anh ấy bận lắm mẹ ạ. Thế để bố mẹ đưa con về nhé. Trước bố mẹ sang đón, giờ bố mẹ đưa về là đúng mà. Mới đầu tôi muốn tự về, nhưng bố mẹ tôi nói nhiều quá nên tôi đồng ý để bố mẹ tôi đưa về nhà chồng. Đây là lần ngu dốt thứ 3 trong cuộc đời tôi. Tôi gọi điện trước cho mẹ chồng là tôi sẽ về thì bà lại nói một câu khiến tôi phải suy nghĩ. Đó là, sao về sớm thế? Không ở bên đó lâu lâu rồi hãy về. Nếu như không có vấn đề gì thì chắc chắn tôi sẽ ở lại thêm một thời gian rồi. Nhưng vì tôi đang nghi ngờ chồng có vấn đề nên tôi phải dẹp hết tự ái và bế con về nhà chồng. Bố mẹ đưa tôi về tới cổng. Thấy xe taxi nhưng mẹ chồng tôi không ra đón. Ngọc chạy ra đón và bế con cún vào. Thôi còn mẹ chồng tôi thì dửng dưng như không vậy. Bố mẹ tôi thấy thái độ của mẹ chồng tôi như thế, ông bà không hài lòng đâu. Nhưng vì thương con, thương cháu nên ông bà phải nhẫn nhịn. Ngồi uống nước với ông bà thông gia nhưng mẹ chồng tôi cứ ngồi lướt điện thoại. Bố mẹ đẻ tôi ngồi một lát rồi đứng dậy đi về. Tiễn bố mẹ ra cổng, tôi nghe rõ tiếng bố thở dài rồi bố dặn tôi. Có chuyện gì thì gọi điện cho bố mẹ con nhé. Dạ con nhớ rồi ạ. Bố mẹ về nhé. Con giữ gìn sức khỏe nhé. Chờ bố mẹ đi khuất, tôi mới đi vào nhà. Mẹ chồng tôi nói. Sao về sớm thế? Dạ con đưa cháu về để ông bà đỡ nhớ ạ. Lắm chuyện, cứ ở bên đó cũng được. Tôi ngồi im không nói gì thêm nữa. Bà liền nói. Ngọc nó bế con rồi thì cô đi dọn dẹp nhà cửa rồi còn nấu cơm. Dạ, tôi đứng dậy đi lau nhà. Đấy, khi ở với bố mẹ bạn thì bạn là công chúa. Còn ở với bố mẹ chồng thì bạn là con ghẻ nhé. Ở nhà ngoại tôi sướng bao nhiêu thì về nhà chồng tôi khổ bấy nhiêu. Nhưng vì chồng, vì con tôi chấp nhận hết và tôi không than thở nửa lời. Ăn cơm chưa xong, tôi lên phòng cho con ngủ rồi tôi dọn dẹp phòng. Mở tủ ra, tôi thấy chồng tôi có rất nhiều quần áo mới đẹp lắm. Rồi giày dép, nước hoa, đồng hồ đều là đồ hiệu cả. Sao chồng mình mua nhiều đồ thế? Tiền ở đâu ra nhỉ? Rồi tôi kéo ngăn kéo ra, tôi thấy có 2 cọc tiền mới đét, 100 triệu. Sao anh ấy có nhiều tiền thế này? Trong đầu tôi có nhiều khúc mắc lắm, nhưng phải chờ chồng tôi về thì tôi mới hỏi chồng tôi được. Tôi còn đang đứng ngây người ra suy nghĩ thì Tuấn về. Anh giật mình khi nhìn thấy tôi. Sao em về đây? Chồng về rồi à? Sao em về đây? Em nhớ chồng thì em về. Em bảo chồng sang đón nhưng chồng không sang nên em phải tự về đấy ạ. Tuấn có vẻ lo lắng, bất an khi thấy tôi về. Anh gãi đầu rồi nói. Ở bên ông bà ngoại đầy đủ hơn bên nhà mình nên anh mới muốn hai mẹ con em ở bên đó lâu lâu một chút thôi mà. Chồng ơi, em thấy trong tủ chồng có nhiều đồ đẹp thế. Cả tiền nữa. Chồng làm gì mà kiếm được nhiều tiền thế ạ? Tuấn giật mình và nổi cáu luôn với tôi. Sao em tự ý xem đồ đạc của anh thế hả? Ai cho phép em? Tôi bàng hoàng nhìn chồng. Anh à, em...
Em im ngay. Em đừng có bao biện cho những việc em làm nữa. Đồ đạc của anh, khi anh chưa cho phép mà em dám động vào. Bị chồng quát, tôi tủi thân rơi nước mắt. Là vợ chồng với nhau mà anh ấy không cho phép tôi mở tủ quần áo của anh ấy nữa. Tôi không hiểu nổi nữa. Sao anh lại quát em? Em xem tủ đồ của anh là sai sao? Đúng, anh chưa cho phép mà em đã tự ý xem. Thế à? Chúng ta là vợ chồng mà sao anh khó khăn với em như vậy chứ? Em thì giỏi cái chồng lắm. Ở bên nhà ngoài em muốn nói gì thì nói. Nhưng ở bên nhà chồng thì phải theo thói nhà chồng. Em biết chưa hả? Sao bây giờ anh thay đổi nhiều như vậy chứ? Đủ rồi, đừng còn nói thêm câu gì nữa. Sau đó Tuấn lấy quần áo đi tắm. Điện thoại của anh để đầu giường. Anh ấy có điện thoại xịn dùng cơ mà. Tôi đang chăm chú nhìn điện thoại của chồng thì màn hình khóa hiện tin nhắn đến. Cục cưng ơi, đang làm gì thế? Tôi liền cầm điện thoại và mở ra xem. Thì hóa ra Tuấn và cô gái tên Hà đó nhắn tin yêu đương tình cảm với nhau. Vậy là Tuấn có người khác. Linh cảm của tôi là đúng. Mọi người ạ, chồng tôi, anh ấy có bồ. Anh ấy phản bội mẹ con tôi rồi. Tuấn tắm xong, anh đi ra thấy tôi cầm điện thoại của anh trên tay. Anh như hiểu ra vấn đề. Anh nói, cô thấy những gì rồi? Tôi tức quá giơ tay tát chồng bốp một phát thật mạnh. Anh phản bội em, đồ khốn kiếp. Tuấn bật cười rồi nói, cô biết cũng tốt. Đằng nào mà chẳng ly hôn chứ. Cô về bên nhà ngoại chờ ngày ly hôn đi. Tôi lao vào tát Tuấn tiếp thì anh ta giơ chân đạp tôi ngã xuống. Con tao đánh chết mày bây giờ đấy. Đừng có cố chọc điên tao nữa. Tôi gào khóc lên. Tại sao? Tại sao anh lại làm vậy với tôi chứ? Tôi hết lòng hết dạ vì anh, vì gia đình anh. Vậy mà bây giờ anh phản bội tôi như thế này. Sao? Vì tiền đấy. Tất cả là vì tiền đấy. Cô hiểu chưa hả? Chỉ cần chúng ta cố gắng vài năm là chúng ta sẽ trả hết nợ rồi. Cuộc sống của chúng ta sẽ ổn định mà. Có nghĩa là tôi phải chịu khổ vài năm sao? Thì chúng ta đồng lòng mà. Anh, cô im đi. Tôi ngán cô tới tận cổ rồi. Ly hôn. Tôi muốn ly hôn. Tuấn chửi tôi một hồi rồi anh bỏ đi. Bà Lan vào hùa với con trai. Bà nói tôi, ly hôn đi. Giải thoát cho con trai tôi đi. Nó khổ vì nhà cô lắm rồi. Tôi uất hận nói, khổ vì nhà con ư? Đúng, vì nó phải đi làm vất vả để lo tiền trả nợ cho nhà cô đấy. Nó mệt mỏi rồi. Ly hôn đi cho nó đỡ khổ. Thế vợ chồng con mang nợ nần là vì ai đây? Nếu không vì trả nợ cho bố mẹ thì vợ chồng con đâu phải mang nợ như thế chứ. Mẹ nói mà không biết suy nghĩ à? Vợ chồng con đang trả nợ cho bố mẹ đấy. Bây giờ thì tôi không quan tâm vấn đề gì nữa. Cô muốn nói gì thì cứ nói ra rồi dọn đồ về bên nhà cô đi. Tôi quá uất hận. Tôi khóc cho cuộc đời mình. Lúc họ nợ nần, chính tay tôi là người về nhà ngoại vay tiền để trả nợ cho họ. Tôi hết lòng hết dạ vì gia đình chồng. Thế nhưng bây giờ khi chồng tôi phản bội tôi thì gia đình chồng tôi lại đổ lỗi hết lên đầu tôi. Nếu biết gia đình chồng khốn nạn và trở mặt như vậy thì ngày đó tôi đã mặc kệ họ rồi. Mẹ chồng tôi vẫn chửi tôi, đi về nhà cô đi. Đừng có ở đây ăn vạ nhà tôi nữa. Tôi nghiến răng, được thôi. Bố mẹ khốn nạn thì đừng trách con nhẫn tâm. Bố mẹ muốn đuổi con đi thì hãy trả hết nợ cho con rồi con sẽ đi. Cô cứ về nhà cô đi rồi thằng Tuấn sẽ mang tiền sang trả. Không bao giờ. Con nhận được tiền thì con sẽ về. Mẹ đừng có nói nhiều vô ích nữa. Sau đó bà Lan ra ngoài gọi điện cho Tuấn và nói cái gì đó. Khoảng nửa tiếng sau Tuấn về. Anh ta cầm tiền và ném trước mặt tôi. Đây là 400 triệu. Cô cầm và cút đi. Tôi nhếch mép nhìn anh ta nói. Anh hãy nhớ những lời tôi nói đây. Rồi anh sẽ gặp quả báo. Sẽ sớm thôi, Tuấn ạ. Anh cứ chờ mà xem nhé. Tôi cũng nói luôn là cuộc sống của tôi bây giờ sung sướng lắm. Tôi có tiền và chuẩn bị có nhà mới, chuẩn bị có xe hơi. Cô cứ chờ mà xem tôi có gặp quả báo không nhé. Anh là cái loại khốn nạn bỉ ổi. Tôi không tin là ông trời không có mắt. Cuộc đời còn dài lắm. Anh đừng có tự đắc sớm thế, Tuấn ạ. Tôi gọi điện cho bố mẹ tôi sang đón. Nhét túi tiền vào vali quần áo rồi tôi bế con chờ bố mẹ tôi sang. Thế đây, tôi đã rời khỏi nhà chồng khốn nạn của tôi như vậy đấy. Bố mẹ tôi động viên tôi nhiều nhưng tôi vẫn thấy đau lòng lắm. Nhưng tôi tin là tôi sẽ vượt qua thôi. Thời gian sẽ xoa dịu những nỗi đau đó của tôi, phải không? Tôi và Tuấn đã làm xong thủ tục ly hôn. Ra khỏi tòa, anh ta nhìn tôi rồi cười. Sau này có khó khăn gì cứ gọi cho anh nhé. Anh sẽ giúp em. Vì sao tôi phải gọi cho anh chứ? Vì anh là chồng cũ của em, là bố của con cún mà. Mỗi tháng anh sẽ chu cấp cho con gái gấp đôi số tiền mà tòa đã quy định. Không cần thiết đâu. Mẹ con tôi không cần tiền của anh. Anh nhớ nhé, mẹ con tôi không cần tiền của anh. Tôi nói xong rồi quay bước đi.
Tuấn gọi với theo. Cô chê tiền ư? Nhà cô cũng đâu khá giả gì mà cô chê tiền chứ. Tôi không cần mấy cái đồng tiền dơ bẩn của anh đâu. Tôi thấy anh phải bán thân vất vả quá nên tôi sẽ không lấy tiền của anh. Hãy bảo trọng. Cô. Tôi nhếch mép cười rồi lên xe ô tô. Bố mẹ tôi đã chờ sẵn. Bố mẹ ơi, chúng ta về thôi. Mẹ tôi nhìn tôi cười nói, hôm nay cả nhà mình sẽ đi ăn tiệc để chúc mừng con. Chúc mừng con đã bỏ được một thằng chồng như nó. Dạ, mẹ, từ mai bắt đầu công việc mới rồi. Cố gắng lên con gái nhé. Dạ, con cảm ơn bố mẹ nhiều ạ. 400 triệu mà Tuấn trả, bố mẹ tôi cho tôi để tôi mở góp quần áo cho em. Tôi có lộc nên dạo này góp đông khách lắm. Nên tôi rất là bận rộn, không còn thời gian để buồn nữa. Chỉ sau mấy tháng mở góp, tôi chạy quảng cáo bán hàng, tôi đã gần thu hồi vốn ban đầu bỏ ra. Con gái của tôi được ông bà ngoại chăm sóc chu đáo. Nói chung là cuộc sống của mẹ con tôi hiện tại rất tốt. Sau khi ly hôn, Tuấn chuyển tới nhà mới sống cùng chị Hà. Hàng ngày chị Hà vẫn vui vẻ với Tuấn. Tối chị về nhà chị ấy, Tuấn thấy rất hài lòng với cuộc sống hiện tại. Anh ta được ở trong ngôi nhà sang trọng, tiền tiêu thoải mái, cả ngày chỉ ăn với chơi. Nhưng Tuấn không hề biết là ông chồng của chị Hà đã biết vợ ngoại tình và ông đang thuê người điều tra về vợ mình. Cái ngày ông ta xử lý Tuấn chỉ là sớm hay muộn mà thôi. Tuấn về nhà thăm mẹ. Anh ta đưa cho mẹ một xớt tiền. Mẹ cứ chi tiêu thoải mái đi. Hết tiền con lại đưa cho. Bà Lan ôm con trai rồi nịnh, con trai mẹ giỏi quá. Con là niềm tự hào của mẹ đấy con ạ. Mẹ hạnh phúc quá con ạ. Tuấn được mẹ khen hết lời thì anh ta càng tự tin vào cuộc sống tầm gửi hiện tại của mình. Ngày hôm nay chị Hà không tới nên Tuấn ở nhà ăn cơm với mẹ. Vì chị Hà cho nhiều tiền nên Tuấn gọi đồ ăn ngon về nhà ăn. Sau khi ăn uống no say cùng bố mẹ và em gái xong, Tuấn ra cổng vẫy taxi trở về nhà mình. Tuấn vừa ra cổng đã có chiếc xe màu trắng tới. Anh ơi, đi xe không? Anh có cho tôi về khu phố mới không? Ok anh ạ. Tuấn mở cửa và lên xe. Vì uống hơi nhiều bia nên mới lên xe anh đã lim dim ngủ. Một lúc sau Tuấn tỉnh giấc. Anh dụi mắt nhìn ra ngoài thì thấy con đường vắng và tối lắm. Nơi này không có đèn đường, không phải đường về phố mới. Anh liền nói, này, đi nhầm đường rồi. Nhà tôi ở phố mới cơ mà. Nhầm đường rồi. Anh tài xế không nói gì, vẫn cứ đi thẳng. Tuấn cáu quá quát lên, quay lại ngay. Tôi nói là đi nhầm đường rồi mà. Anh đưa tôi đi đâu thế hả? Đưa mày về chầu trời. Giọng nói đàn ông lạ vang lên ở phía sau. Tuấn đang định quay lại thì bị một người đàn ông ngồi ở hàng ghế sau dùng một sợi dây siết chặt cổ lại. Tuấn gồng người lên giãy giụa thì anh bị đâm liên tiếp vào mạn sườn, rồi đâm vào bụng. Anh không còn một chút sức lực nào để kháng cự nữa. Tôi đang bận đóng hàng để gửi cho khách thì mẹ tôi bế con cún sang hốt hoảng nói. Vi ơi, thằng Tuấn bị đâm chết rồi con ạ. Tôi hoang mang khi nghe mẹ thông báo tin dữ. Sao? Sao lại như vậy hả mẹ? Cảnh sát đang điều tra con ạ. Nhưng mẹ nghe người ta nói là do thằng Tuấn cặp với một người phụ nữ hơn tuổi nên bị chồng của người đó thuê người giết con ạ. Mẹ nghe mà sợ quá. Tôi bàng hoàng khi nghe tin dữ vậy. Là hết một kiếp người. Tuấn đã phải trả một cái giá quá đắt cho những việc làm sai trái của mình. Bà Lan sau khi con trai bị đâm chết, bà phát điên luôn. Lúc tỉnh lúc mơ mơ, suốt ngày gào khóc. Ngọc phải trông mẹ không rời nửa bước. Ông Công thì vừa bị bắt vì tội đánh bạc. Nhà cửa tan hoang, gia đình tan nát. Bài học rút ra là chúng ta hãy sống tử tế và đi trên chính đôi chân của mình, với chính thực lực của mình. Không nên dựa dẫm và ỷ lại vào người khác. Bởi vì chúng ta sẽ không thể biết được con đường mà người vẽ ra cho chúng ta có đưa chúng ta tới vinh quang hay sẽ đưa chúng ta xuống vực thẳm. Vậy nên chúng ta hãy là chính mình nhé quý vị. Có biết hạnh phúc lớn nhất của một người kể chuyện là gì không? Là được quý vị ủng hộ bằng cách để lại một like video. Điều này hoàn toàn miễn phí nhưng lại là động lực to lớn cho ekip tiếp tục tạo ra những nội dung hay hơn nữa. Một like nhỏ nhưng ý nghĩa thật to lớn. Cảm ơn bạn đã luôn đồng hành và lắng nghe.